Nếu bạn xem đội tuyển Indonesia vài năm gần đây có lẽ sẽ thấy một vài điều thú vị. Trong danh sách thi đấu có những cái tên chẳng giống Đông Nam Á chút nào, nhưng xen vào đó lại là những cái tên nghe rất Hồi giáo. Chỉ cần nhìn vào đội bóng thôi đã thấy Indonesia có đủ sự đa dạng về mặt dân tộc rồi. Sau đó chúng ta mặc định là họ nhiều kiều dân nên nhập tịch rất dễ và có nhiều cầu thủ gốc Hà Lan. Thực ra bóng đá đã chỉ phản ánh một phần rất nhỏ của đất nước này. Indonesia hiện có gần 290 triệu dân, là quốc gia đông dân thứ tư trên thế giới sau Ấn Độ, Trung Quốc và Mỹ. Nhưng điều khiến các nhà địa lý và nhân chủng học kinh ngạc không nằm ở quy mô dân số mà nằm ở sự đa dạng. Vậy vì sao chỉ trong một quốc gia lại có thể xuất hiện nhiều dân tộc đến như vậy? Và có phải họ là quốc gia nhiều kiều dân nhất Đông Nam Á như bạn vẫn hay tưởng hay không? Tại sao lại có nhiều người gốc Hà Lan? Đầu tiên, hãy nói về mức độ đa dạng dân tộc của đất nước Indonesia. Nhìn xuống bản đồ Đông Nam Á, Indonesia giống như ai đó vô tình rải hàng nghìn viên ngọc xuống biển. Quốc gia này trải dài hơn 5.000 km từ Đông sang Tây, dài gần tương đương khoảng cách từ Hà Nội sang tận Ấn Độ hoặc là London đến Iran. Trong phạm vi ấy là khoảng 17.000 hòn đảo, trong đó hơn 6.000 hòn đảo có người sinh sống. 5 hòn đảo lớn nhất của Indonesia gồm có Sumatra, Java, Kalimantan, Sulawesi và Papua đều có diện tích khổng lồ, nhưng giữa chúng bị ngăn cách bởi những vùng biển rộng hàng chục đến hàng trăm km. Ngày nay thì người ta có thể đi máy bay, nhưng hàng nghìn năm trước, những vùng biển ấy giống như những bức tường vô hình. Hãy tưởng tượng hai ngôi làng chỉ cách nhau vài chục km đường chim bay, nhưng giữa họ là một eo biển đầy sóng gió, là dòng hải lưu mạnh và không có phương tiện để vượt biển. Suốt hàng trăm năm, thậm chí cả nghìn năm thì họ không bao giờ giao lưu được với nhau. Mỗi nơi tự phát triển ngôn ngữ, phong tục, tín ngưỡng và cách sống riêng. Chính vì vậy, qua nhiều thời gian, Indonesia không hình thành một dân tộc thống nhất mà giống như hàng nghìn thế giới nhỏ cùng tồn tại trên một quần đảo khổng lồ. Chính địa lý ấy đã tạo nên nền móng cho sự đa dạng đáng kinh ngạc ấy. Vậy nói về sự đa dạng thì Indonesia có bao nhiêu dân tộc? Nếu Việt Nam có 54 dân tộc anh em, Thái Lan có khoảng vài chục nhóm sắc tộc lớn, Malaysia khoảng 70, Philippines khoảng 180 nhóm dân tộc, nghe đã thấy nhiều rồi, thì Indonesia vượt rất xa với hơn 1.340 nhóm sắc tộc được thống kê. Nhóm đông nhất là người Java, chiếm khoảng 40% dân số, tức hơn 110 triệu người. Chỉ riêng người Java đã đông hơn dân số của hầu hết các quốc gia trên thế giới. Thế nhưng họ vẫn không chiếm đa số tuyệt đối. Đứng sau họ là người Sunda, rồi đến người Madura, người Malay, người Batak, rồi rất nhiều những dân tộc khác, rồi hàng trăm nhóm nhỏ hơn nữa. Ở Papua, nhiều bộ tộc thậm chí chỉ có vài nghìn người, thậm chí vài trăm người, nhưng vẫn giữ được bản sắc riêng suốt hàng thế kỷ. Điều thú vị là nếu đi từ đảo này sang đảo khác, bạn có cảm giác như đang sang một quốc gia khác, nhà cửa khác, quần áo khác, món ăn khác, nhạc cụ khác, lễ hội khác, thậm chí cách chào hỏi cũng khác luôn. Nếu sự đa dạng dân tộc đã đủ đáng kinh ngạc thì ngôn ngữ còn khiến nhiều người bất ngờ hơn. Bạn có biết Indonesia có bao nhiêu ngôn ngữ hay không? Indonesia hiện có hơn 700 ngôn ngữ bản địa, chỉ đứng sau Papua New Guinea trên thế giới. Có những ngôn ngữ được hàng chục triệu người sử dụng, nhưng cũng có những ngôn ngữ chỉ có vài trăm người nói. Thậm chí ở một số khu vực miền núi, hai ngôi làng nằm cách nhau chưa đầy một quăng dao có thể sử dụng hai ngôn ngữ hoàn toàn khác nhau. Điều này xảy ra bởi vì trong quá khứ, núi cao, rừng rậm, biển cả khiến các cộng đồng sống tách biệt rất lâu. Ngôn ngữ của họ phát triển theo những hướng khác nhau, dần dần thì chẳng ai còn hiểu nhau nữa. Và nếu không có một ngôn ngữ chung, thì việc điều hành một đất nước gần 290 triệu dân sẽ gần như bất khả thi. Không chỉ nhiều dân tộc mà còn nhiều thế giới văn hóa. Nói đến Indonesia, nhiều người nghĩ ngay đến quốc gia Hồi giáo. Điều đó đúng, bởi vì đây là nước có số tín đồ Hồi giáo lớn nhất thế giới, hơn 240 triệu người. Nhưng không phải là Indonesia nơi nào cũng giống nhau. Còn có những nơi theo Hồi giáo, có những nơi theo Phật giáo, có những nơi theo các tôn giáo khác. Chỉ cần di chuyển chốc lát thôi thì cảm giác ở Indonesia là cực kỳ choáng ngợp. Nhưng tại sao Indonesia lại đa dạng về mặt dân tộc, đa dạng về mặt ngôn ngữ và đa dạng thậm chí cả về mặt tôn giáo như vậy? Thì một lần nữa hãy quay trở lại với địa lý. Họ nằm đúng trên tuyến giao thương nối Ấn Độ Dương với Thái Bình Dương, giữa châu Á và châu Đại Dương. Trong hàng nghìn năm, thương nhân từ Ấn Độ, Trung Quốc, Ả Rập, rồi sau này là Bồ Đào Nha, Hà Lan và Anh đều đi qua vùng biển này. Mỗi đoàn thương nhân mang theo hàng hóa, tôn giáo, ngôn ngữ và văn hóa. Có người ở lại lập nghiệp, kết hôn với người bản địa, có người lại chịu ảnh hưởng mạnh của Ấn Độ giáo, nơi khác thì lại tiếp nhận Hồi giáo từ các thương nhân Ả Rập, rồi sau đó lại có dấu ấn Kitô giáo do những người châu Âu truyền vào. Vì thế, Indonesia không chỉ là nơi gặp nhau của các dân tộc bản địa, mà còn là nơi giao thoa của nhiều nền văn minh lớn trên thế giới.
Như vậy là chúng ta đã giải quyết xong vấn đề về sự đa dạng dân tộc của Indonesia. Còn bây giờ, chuyển sang vấn đề kế tiếp. Indonesia có phải quốc gia nhiều kiều dân nhất Đông Nam Á hay không? Kiều dân có nghĩa là những người Indonesia hoặc những người gốc Indonesia đang sinh sống ở nước ngoài. Rất nhiều người nghĩ rằng Indonesia là quốc gia có nhiều kiều dân nhất Đông Nam Á, bởi vì họ chính là quốc gia đông dân nhất Đông Nam Á thì chắc là người sống ở nước ngoài cũng lắm. Nhưng thực tế lại khiến nhiều người cảm giác bất ngờ. Hiện nay, cộng đồng người Indonesia và người gốc Indonesia ở nước ngoài ước tính 5 đến 9 triệu người tùy theo cách thống kê. Trong khi đó, đông dân nhất Đông Nam Á và đang sinh sống ở nước ngoài là Philippines. Philippines có khoảng 10 đến 12 triệu người gốc Philippines cũng như người mang quốc tịch Philippines đang sinh sống khắp nơi trên thế giới. Việt Nam tùy theo từng cách thống kê có khoảng 6 đến 6,5 triệu người Việt và người gốc Việt ở hơn 130 quốc gia và vùng lãnh thổ. Như vậy, Việt Nam và Indonesia thì còn có thể tranh cãi về việc số kiều dân ở nước ngoài, chứ còn quốc gia nhiều kiều dân nhất Đông Nam Á chắc chắn không phải Indonesia mà là Philippines. Vì sao lại có chuyện này? Có phải người Indonesia không thích ra nước ngoài? Thì có một vài lý do giải thích như thế này. Đầu tiên là vì dân số Indonesia rất lớn, họ lại là nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á, nên cái cơ hội việc làm trong nước của Indonesia khá là đa dạng. Mỗi năm có rất nhiều doanh nghiệp cần rất nhiều người lao động nên họ không nhất thiết phải ra nước ngoài. Có thể nói dân số đông không chỉ tạo ra áp lực mà còn tạo ra một lợi thế rất lớn về thị trường lao động của Indonesia. Tiếp đó là việc Indonesia được cấu thành từ các đảo và quần đảo. Vị trí địa lý đặc biệt ấy đã tạo ra một kiểu di cư rất khác. Ví dụ khi dân số đảo này tăng thì người dân không nhất thiết phải sang nước ngoài, họ có thể chuyển đến một đảo khác để lập nghiệp. Và trong nhiều thập kỷ, chính phủ Indonesia còn triển khai chương trình đưa hàng triệu người từ những đảo đông dân đến những đảo ít dân, những đảo thưa dân để khai hoang, phát triển nông nghiệp và xây dựng đô thị mới, nên cũng không nhất thiết phải đi ra nước ngoài. Thế là dòng người mà dịch chuyển thì chủ yếu diễn ra bên trong lãnh thổ Indonesia. Nói một cách dễ hiểu, nếu ở nhiều quốc gia khác, người dân phải di chuyển qua biên giới để tìm cơ hội, thì ở Indonesia chỉ cần chuyển sang một hòn đảo khác trên chính đất nước cũng giống như bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới. Đất nước này rộng đến mức bản thân nó đã giống như một thế giới thu nhỏ, đủ chỗ cho những làn sóng di cư nội địa khổng lồ. Và muốn hiểu vì sao Indonesia chưa có cộng đồng kiều bào lớn nhất Đông Nam Á thì cần so sánh với Philippines. Vì sao Philippines lại đông như thế nhỉ? Thì từ những năm 1970, Philippines đã xem xuất khẩu lao động là một chiến lược quốc gia. Hàng triệu người Philippines đã sang Mỹ, Canada, Úc, Hàn, Nhật, Singapore và các nước Trung Đông làm việc. Nhiều người sau đó định cư lâu dài, đưa cả gia đình, con cái sang sinh sống, hình thành các thế hệ thứ hai, thứ ba. Nhờ vậy, cộng đồng Philippines ở nước ngoài hiện đạt khoảng trên 10 triệu người, lớn nhất Đông Nam Á. Trong khi đó, lao động ở Indonesia cũng có đi, nhưng chủ yếu đi theo hợp đồng có thời hạn rồi về, nên số người định cư lâu dài ít hơn. Và nếu phải đi ra nước ngoài thì điểm đến quen thuộc nhất của người Indonesia là Malaysia, chủ yếu nhờ yếu tố địa lý. Từ đảo Sumatra sang Malaysia chỉ cách một đoạn eo biển Malacca rất ngắn. Hai bên lại có nhiều nét tương đồng về văn hóa Mã Lai và cùng theo Hồi giáo. Vì thế, hàng triệu lao động Indonesia sang Malaysia làm việc trong các ngành xây dựng, nông nghiệp và dịch vụ. Tuy nhiên, phần lớn chỉ coi Malaysia là nơi kiếm tiền vài năm rồi quay về quê hương thay vì định cư lâu dài. Đây cũng là một lý do quan trọng khiến cộng đồng người Indonesia ở nước ngoài chưa lớn bằng Philippines, thậm chí theo một số thống kê thì cũng chưa lớn bằng Việt Nam. Và cuối cùng, vì sao nhiều người Hà Lan gốc Indonesia? Nhiều người thắc mắc vì sao trong đội tuyển Hà Lan hay trong xã hội Hà Lan hoặc là trong đội tuyển Indonesia lại có những người gốc ngược lại. Thì câu trả lời nằm ở hơn 300 năm lịch sử thuộc địa. Từ đầu thế kỷ 17 đến giữa thế kỷ 20, phần lớn lãnh thổ Indonesia ngày nay là thuộc địa của Hà Lan với tên gọi là Đông Ấn Hà Lan. Trong suốt thời gian đó, hàng chục nghìn quan chức, binh sĩ, thương nhân, gia đình người Hà Lan đã sang Indonesia sinh sống. Không ít người kết hôn với người bản địa, tạo nên cộng đồng người ta gọi là người Indo-Lai Âu. Và đến trước Thế chiến thứ hai, cộng đồng này đã có khoảng 250 đến 300 nghìn người, trở thành tầng lớp khá đặc biệt trong xã hội thuộc địa. Sau khi Indonesia tuyên bố độc lập vào năm 1945 và chính thức được Hà Lan công nhận vào năm 1949, tình hình thay đổi rất nhanh. Nhiều người Hà Lan, người Lai châu Âu và cả những người Indonesia từng làm việc cho chính quyền thuộc địa cảm thấy không còn phù hợp để ở lại. Từ cuối thập niên 1940 đến khoảng năm 1960, đã có khoảng 300.000 người rời Indonesia sang Hà Lan định cư. Đây được xem là một trong những làn sóng di cư hậu thuộc địa lớn nhất châu Âu sau Thế chiến thứ hai. Chính họ là nền tảng hình thành cộng đồng Hà Lan gốc Indonesia ngày nay. Hiện nay,
Hà Lan được ước tính có khoảng 2 đến 2,5 triệu người, có toàn bộ hoặc một phần gốc Indonesia, chiếm hơn 10% dân số nếu tính cả các thế hệ con cháu. Vì vậy, dấu ấn Indonesia xuất hiện ở khắp nơi trong đời sống Hà Lan, từ ẩm thực, âm nhạc, văn hóa đến bóng đá. Cầu thủ Indonesia gốc Hà Lan thì có rồi, nhưng cầu thủ Hà Lan gốc Indonesia bạn có biết ai không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận, trong đó có những người rất nổi tiếng đấy nha. Điều này khiến Hà Lan trở thành quốc gia châu Âu có cộng đồng gốc Indonesia lớn nhất và cũng là minh chứng rõ nét nhất cho mối liên hệ lịch sử kéo dài hơn 3 thế kỷ giữa hai đất nước. Cảm ơn vì dành sự quan tâm. Nếu thấy thú vị hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.